Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Điện thoại rung lúc nửa đêm đánh thức tôi dậy. Một số lạ gửi cho tôi một tin nhắn không thể giải thích được. Tin nhắn này thế mà là dáng vẻ em ngủ thật đẹp. Khi tôi nghĩ là ai đó chơi khăm hoặc gửi nhầm, thì một bức ảnh được gửi đến ngay sau đó. Trong ảnh hiển nhiên là tôi đang ngủ say. Nhìn tấm ảnh đó, tôi thấy sợ hãi. Bởi vì điện thoại bên cạnh gối của tôi rất dễ thấy. Tôi không có lý do gì để không tin rằng nó không chụp tôi ngủ lúc tối nay. Nhưng trong nhà tôi chỉ có một mình. Từ góc nhìn của bức ảnh này, đối phương là đứng trước giường chụp. Mồ hôi lạnh toát ra từ lưng tôi. Có người vào phòng ngủ của tôi khi tôi đang ngủ. Giờ hắn ta đang ở đâu? Sau khi nhìn xung quanh không thấy ai, tôi nhanh chóng xuống giường và khóa cửa phòng ngủ. Tựa ở sau cánh cửa, tim tôi đập thình thịch. Đi ra ngoài xem một chút là không thể. Tôi không dám run tay mở điện thoại ra. Tôi muốn gọi cảnh sát. Bỗng nhiên có một tin nhắn khác lại được gửi đến. Em có muốn xem thử trong tủ quần áo tôi có chuẩn bị gì bất ngờ cho em không? Tủ quần áo, cả người tôi đổ đầy mồ hôi. Sao tôi không nghĩ đến vậy? Hắn chưa bao giờ ra khỏi phòng ngủ. Có lẽ hắn đang ở trong phòng ngủ. Và ngay bây giờ có lẽ hắn đang trốn trong tủ. Mày là ai? Tay tôi run rẩy. Đã gửi một tin nhắn đến số lạ đó. Tin nhắn vừa được gửi đi, có ánh sáng xuyên qua khe hở trong tủ quần áo. Tôi giật mình, quay người mở khóa rồi chạy ra ngoài, đi thẳng đến cửa nhanh nhất có thể. Một người đàn ông lẻn vào nhà tôi lúc nửa đêm và chụp ảnh tôi. Mục đích chắc chắn sẽ không đơn giản như cướp nhà. Tôi phải ra khỏi nhà ngay bây giờ. Chỉ có như vậy mới có khả năng sống sót. Tay tôi đặt trên tay nắm cửa. Chỉ cần nhẹ nhàng vặn, cửa sẽ mở ra. Nhưng giây tiếp theo, lòng bàn tay của tôi bị nóng đến mức phải rút lại. Tiếng động ngoài cửa làm tôi rùng mình. Đó là tiếng chìa khóa cắm vào ổ khóa. Tôi thấy lõi khóa bắt đầu xoay. Có người muốn vào. Tôi nhanh chóng khóa cửa lại. Tôi mới chuyển đến đây 2 ngày trước. Ngay cả bạn trai tôi cũng không biết địa chỉ của tôi. Không ai có chìa khóa nhà tôi. Người mở cửa là ai? Âm thanh chìa khóa xoay mở trở nên nhanh chóng hơn. Người bên ngoài phát hiện cửa không mở được, có vẻ hơi vội. Ngay lúc này, trong phòng ngủ, người trốn trong tủ quần áo đã ra chưa? Không kịp nghĩ gì cả, tôi nhanh chóng chạy vào phòng ngủ nhỏ, khóa cửa lại. Ngực phập phồng dữ dội. Mồ hôi lạnh vô thức đã làm ướt quần áo tôi. Tôi cảm thấy như một con mồi bị đẩy vào ngõ cụt. Tiếng chìa khóa mở cửa, sau đó nó trở thành tiếng bụp bụp, tiếng đập cửa. Càng ngày càng nhanh, trái tim tôi cứ đập theo nó vậy. Trong tuyệt vọng, bàn tay run rẩy của tôi đã gọi số nhiều lần, mới có thể gọi điện báo cảnh sát. Cảnh sát bảo tôi, đừng có xung đột trực tiếp với chúng. Họ sẽ đến sớm nhất có thể. Cúp điện thoại đi. Không còn tiếng mở cửa nữa. Tôi đã lắng nghe rất lâu. Không có âm thanh gì cả. Trong bóng tối dường như chỉ có hơi thở và nhịp tim của tôi. Chúng có nghe thấy tôi gọi cảnh sát không? Chuyện không đơn giản như vậy đâu. Nhưng sự im lặng ngắn ngủi đã làm tôi thở phào nhẹ nhõm. Khi tôi nghĩ mình an toàn, điện thoại lại rung. Trên màn hình xuất hiện 2 chữ quay đầu. Lưng tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh. Đây là tầng 7. Hơn nữa còn là một phòng ngủ nhỏ độc lập. Người muốn vào chỉ có thể đi cửa này. Và tôi không để bất cứ thứ gì trong phòng ngủ nhỏ. Nếu hắn ta trốn ở đây, tôi có thể thấy hắn ta ngay khi tôi vào. Hắn đang dọa tôi. Khi đang nghĩ, góc nhìn của tôi hướng về cửa sổ. Trên đó hình như có cái gì đó. Nhìn kỹ một tí, một khuôn mặt không thể nhìn thấy trong bóng tối đang lặng lẽ dán vào cửa kính nhìn tôi. Nếu không phải là tự mình trải nghiệm, tôi không tin bản thân mình sẽ ngất đi vì sợ hãi. Tôi bị cảnh sát đánh thức. Khi kiểm tra hiện trường, xem camera giám sát, sau khi đi hỏi hàng xóm, họ đã thông báo cho tôi một kết quả không thể chấp nhận. Họ nghi ngờ tôi đang nói dối, bởi vì không có dấu vết của bất cứ ai trong nhà tôi. Không có gì trong tủ ngoài quần áo của tôi. Ảnh, tin nhắn, số lạ của người lạ đó đã biến mất trên điện thoại của tôi. Cửa sổ trống rỗng. Đâu có cái gì nhìn không rõ mặt. Hàng xóm không nghe thấy tiếng gõ cửa vào ban đêm. Giám sát không tìm thấy bất kỳ nhân viên khả nghi nào. Tôi hơi kích động. Giọng nói vẫn run rẩy, là sự mong mỏi cuối cùng.
cũng là sự bất mãn với kết quả điều tra. Tất cả điều này dường như chứng minh mọi thứ tôi trải qua tối qua đều là giả. Đây có phải là một giấc mơ? Sau này ngay cả bản thân tôi cũng trở nên không chắc chắn. Bởi vì khi bị tiếng gõ cửa của cảnh sát đánh thức, tôi thấy mình đang ngủ trên giường trong phòng ngủ chính. Nhưng nếu là mơ, sao tôi có thể gọi cảnh sát? Tôi đã nói với Ma Bố Phàm về chuyện này rồi. Là bạn trai của tôi. Anh ấy bận công việc. Lần này chi nhánh mở cửa, anh ta đích thân theo dõi. Đã đi công tác 10 mấy ngày rồi. Tôi nói xong chuyện xảy ra cũng toát mồ hôi lạnh. Sau một lúc suy nghĩ, anh ta nói, anh hoài nghi vốn chẳng có ai vào phòng của em cả. Em tìm thử, có phải có người ở trong tủ quần áo của em lắp camera giám sát hay không? Tôi nghĩ những gì mà bố Phàm nói có lý. Tôi cũng từng nghe nói, có một người thuê để kích thích hay gì đó. Sau khi trả phòng sẽ để lại camera lỗ kim trong nhà, xem cuộc sống của người thuê tiếp theo. Cúp điện thoại đi, tôi bắt đầu ở trong phòng ngủ, bắt đầu tìm kiếm một lượt. Nhưng tôi đã tìm khắp mọi nơi, cũng không tìm thấy camera. Đến cuối, có vẻ như những gì đã xảy ra đêm qua ngoại trừ một giấc mơ. Gọi cảnh sát trong lúc mộng du. Tôi không thể tìm ra lời giải thích hợp lý hơn. Lúc này điện thoại của Ma Bố Phàm lại gọi đến. Anh ấy nói, Nguyệt, anh vẫn không yên tâm. Nếu không em đến nhà chúng anh 2 ngày trước đi. Tôi hơi do dự. Ma Bố Phàm nói chúng tôi là phòng cưới anh ấy chuẩn bị cho đám cưới của chúng tôi. Anh ấy vừa sửa xong trước khi đi công tác. Chưa kể cải tạo phòng nửa tháng, thì có thể ở lại không? Hãy nói về con người tôi, tư tưởng truyền thống hơn. Yêu đương cũng luôn có nguyên tắc không chung sống trước hôn nhân. Ma Bố Phàm dường như là nghe ra sự do dự của tôi. Hoặc em đi ở khách sạn vài ngày. Khách sạn tương đối an toàn. Nhưng ở khách sạn cũng không phải là giải pháp lâu dài. Nhưng sợ anh ấy lo lắng, tôi vẫn đồng ý với anh ấy. Sau khi cúp điện thoại, tôi gọi điện thoại cho chủ nhà. Nhận được sự đồng ý của chủ nhà, tôi đã thay ổ khóa. Sau đó tôi lại tự mình đến nơi quản lý tài sản xem camera giám sát. Sau khi không tra được gì, tôi đến trung tâm mua sắm mua 3 cái sạc về nhà sạc. Về đến nhà đã là buổi chiều rồi. Tinh thần và thể xác mệt mỏi ập tới. Tôi nằm trên giường ngủ. Lúc tỉnh dậy thì trời đã gần tối rồi. Sau khi tôi đã chuẩn bị đầy đủ, khóa cửa lại. Lúc 9 giờ, tôi tắt công tắc đúng giờ. Căn phòng bỗng nhiên chìm vào bóng tối. Thiết bị giám sát cần kết nối nguồn điện. Nếu có camera giám sát trong phòng ngủ, cắt điện, bên kia sẽ không thể biết hành động của tôi. Tôi đã đổi khóa rồi, không có chìa khóa không vào được. Tôi cũng đã kiểm tra cửa sổ. Chiều cao của tầng 7, xung quanh không có thang leo xuống. Người thường không thể vào qua cửa sổ. Tôi cũng nói chuyện với an ninh khu phố và quản lý tài sản để trao đổi số điện thoại. Cho dù tối nay có người muốn vào, tôi cũng nghĩ mình có thời gian để nhờ giúp đỡ. Tôi đã chuẩn bị đầy đủ để đối phó với tình huống bất ngờ. Trải nghiệm đêm qua có lẽ thật sự chỉ là một giấc mơ. Đêm dài vô cùng, thời gian như đứng yên. Tôi nhìn chằm chằm vào điện thoại, nhưng lại lơ đãng, thân thể căng thẳng, tay cầm điện thoại di động dính mồ hôi. Và tại thời điểm này, điện thoại bỗng nhiên rung lên. Lông tóc trên người tôi dựng đứng, suýt nữa thì đánh rơi điện thoại. Cô nén nỗi sợ hãi, nhìn, quả nhiên lại là con số đó. Hắn đã gửi cho tôi một bức ảnh khác. Nhìn bức ảnh đó, mặt tôi như cho tàn. Trong ảnh tôi đang ngồi trên giường, nhìn xuống điện thoại. Không thể nào để chụp một bức ảnh như thế này, trừ khi người chụp ảnh đứng ngay trước mặt tôi. Nhưng tôi vẫn ngồi trước giường, không thấy ai cả. Bức ảnh này đến từ đâu? Chẳng lẽ ở nơi tôi không kiểm tra được? Giấu camera đi. Nguồn điện không kết nối ở nhà tôi. Không phải nguồn điện của nhà tôi. Có thể là trên lầu không? Tôi nhìn lên trần nhà. Nếu là trên lầu, có một số chuyện có lẽ sẽ giải đáp được rồi. Ví dụ như khuôn mặt ngoài cửa sổ có thể là hình nộm treo từ trên lầu xuống bằng dây thừng. Ví dụ như giám sát, không có hình ảnh nào về những người khả nghi ra vào tòa nhà đơn vị, bởi vì hắn ta đã sống trong tòa nhà này. Đầu óc tôi chuyển động rất nhanh. Tôi cảm thấy như mình đang tiến gần với sự thật. Nhưng lúc này, trong nhà bỗng nhiên chìm vào bóng tối. Đèn tắt rồi. Tôi đang chuẩn bị mở đèn pin điện thoại. Khi đi kiểm tra, điện thoại lại rung. Một tin nhắn hiện vào mắt. Bóng tối có vẻ thú vị hơn. Sợ hãi như một con rắn độc nắm chặt cổ họng tôi.
Tôi đứng lên, vội vàng đến cửa, mở cửa và chạy ra ngoài. Sợ chạy chậm một bước, sẽ có một đôi tay to đột nhiên từ dưới gầm giường vươn ra, nắm lấy cổ chân tôi và kéo tôi vào. Tôi không dám nhìn lại, nhưng tôi biết có một người dưới gầm giường trong phòng ngủ của tôi. Đèn bàn bên giường được kết nối với sạc. Nếu không có ai thao tác thì sẽ không tắt vô cớ. Kết hợp thông tin đó, tôi gần như chắc chắn tôi đã ở chung phòng với một tên biến thái. Là tôi bất cẩn. Tôi tự cho mình là thông minh, nghĩ rằng tôi đã chuẩn bị đủ. Nhưng không ngờ, có lẽ hắn ta đã ra ngoài vào buổi sáng để tìm người mở khóa. Hắn đã lén lút vào nhà. Nghĩ vậy, buổi chiều khi tôi ngủ chỉ cách hắn ta một cái giường, khi tôi lặng lẽ chuẩn bị mọi thứ, đều bị hắn nhìn thấy trong mắt. Tôi sợ chết khiếp khi nghĩ về nó. Ngay lúc này, lại là âm thanh chìa khóa chui vào lỗ khóa cách cửa chính, truyền rõ ràng vào tai tôi. Cùng một lúc, cùng một khoảnh khắc tôi chạy ra cửa, có một người ngoài cửa đang cố vào. Tôi dừng bước, sau đó hoảng loạn chọn đường vào nhà vệ sinh. Nhưng rồi tôi hối hận. Cửa phòng vệ sinh là cửa kính. Với người đàn ông đó thì chỉ cần một cú đá mà thôi. Phải làm sao đây? Phải, nhờ sự giúp đỡ. Buổi sáng tôi đi ra ngoài một chuyến đến chỗ quản lý tài sản, cố ý lưu số điện thoại của bảo vệ. Chỉ là sợ xuất hiện loại tai nạn này. Tôi mở điện thoại và gọi cho bảo vệ. Nhanh trả lời đi, tôi vội vàng thúc giục. Sợ muộn một giây, người đó sẽ phá cửa vào. Sau một thời gian dài, bên kia cuối cùng cũng có người trả lời điện thoại, nhưng tôi không nói nên lời. Một bóng người mờ xuất hiện trên kính mờ. Hắn đang tới. Lúc này trong điện thoại cũng truyền đến giọng nói của bảo vệ. Cô Nguyệt, cô có việc gì không? Bên kia điện thoại hỏi. Không đợi tôi nói, một tiếng động lớn vang lên, cửa kính nhà vệ sinh bị vỡ. Một người đàn ông đeo mặt nạ đứng ở cửa, cầm một con dao nhọn sáng trong tay. Mày là ai? Mày muốn làm gì? Giọng nói của tôi giống như cơ thể của tôi, run rẩy. Bước chân vô thức lùi lại, tránh xa hắn ta càng xa càng tốt. Tôi kinh hoàng nhìn hắn ta từng bước tiến lại gần tôi. Nhìn hắn cầm dao trong tay rất chặt. Không, đừng giết tôi. Tôi cầu xin lòng thương xót, một bên lại lùi vào góc. Sau đó nhanh như chớp, lấy cây lau nhà trong góc, dùng hết sức đánh vào mặt hắn. Có lẽ là trong lúc khẩn cấp con người bùng phát sức mạnh. Có lẽ hắn ta không nghĩ tôi sẽ chống cự. Hắn bị tôi đánh một cái mạnh, ngã xuống đất. Mà tôi nhân cơ hội này nhanh chóng đi ra ngoài. Tôi vừa bước ra khỏi phòng tắm, mắt cá chân đột nhiên bị siết chặt. Một bàn tay lạnh lẽo nắm lấy mắt cá chân tôi, kéo mạnh về phía sau. Theo quán tính, tôi ngã mạnh xuống đất. Điện thoại bị văng ra ngoài. Anh! Cứu mạng! Ngoài cửa lại có tiếng mở khóa. Nhưng sau khi khóa không mở được, người đó lại gõ cửa. Âm thanh to và khẩn cấp, có vẻ như không thể chờ đợi để vào. Mục đích hắn muốn vào có thể không đơn giản, nhưng bây giờ nó là sợi dây cứu mạng duy nhất tôi có thể nắm lấy. Tuyệt vọng, tôi bắt đầu kêu cứu. Hy vọng hắn ta rủ lòng thương xót mà cứu tôi. Không kịp nghĩ, tôi hét lên. Người bên ngoài như bị dọa sợ hãi. Tiếng gõ cửa dừng lại, yên tĩnh như chưa từng xảy ra. Cô Nguyệt, xảy ra chuyện gì vậy? Cũng yên lặng lần nữa. Tôi mới phát hiện điện thoại không bị cúp. Giọng nói của nhân viên bảo vệ lờ mờ truyền vào tai tôi, rất khẩn cấp. Cứu tôi với. Tôi khóc điên cuồng. Đừng cúp điện thoại. Khi tôi nói đến đây, tôi cảm thấy đau ở cổ sau. Không nghe thấy gì hết. Khi mở mắt lần nữa, tôi ngã xuống đất. Có hai nhân viên bảo vệ đứng bên cạnh. Cô Nguyệt, cô tỉnh rồi. Có cần đưa cô đến bệnh viện không? Một nhân viên bảo vệ hỏi. Vừa cùng một đồng nghiệp khác kéo tôi dậy. Tôi đứng lên và thử vận động. Cảm thấy ổn. Chỉ là đầu hơi đau. Tay bị cắt bởi kính vỡ trên mặt đất. Vấn đề không lớn. Các anh có thấy hắn ta không? Sau khi nhìn xung quanh, tôi hỏi bảo vệ. Không ai cả. Chúng tôi đã đến đây khi nhận được cuộc gọi của cô. Trên đường không thấy ai. Trong phòng cũng chỉ có mình cô. Đúng vậy, chúng tôi gõ cửa, cô vẫn không mở. Chúng tôi sợ cô bị tai nạn gì đó, đành phải gọi nhân viên mở khóa. Kết quả là đèn nhà cô không sáng.
Là tôi bật công tắc tổng lên. Một nhân viên bảo vệ khác giải thích. Không thể nào, Phong làm nhiệm vụ cách tòa nhà này rất gần. Nếu đúng như bảo vệ nói, nhận được điện thoại thì đến đây. Sao lại không thấy ai cả? Theo lý thuyết, cho dù không nhìn thấy người mở khóa, kẻ đã đột nhập vào nhà tôi cũng sẽ đối mặt với họ. Chẳng lẽ suy đoán trước đây của tôi là thật sao? Nghĩ đến đây, tôi hỏi bảo vệ, các anh có thể đi với tôi không? Bảo vệ hỏi, cô Nguyệt, chuyện gì đã xảy ra? Có người vào nhà tôi. Tôi nghi ngờ đó là người sống trong tòa nhà này. Giải thích vài câu. Bảo vệ nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Muốn nói lại thôi. Có chuyện gì vậy? Tôi hỏi anh ta. Biểu tình của anh ta càng lúc càng kỳ quái. Tôi lại hỏi, có phải các anh biết tin tức gì không nói cho tôi biết không? Hai nhân viên bảo vệ nhìn nhau, một người nói, đây là điều chúng tôi không định nói với cô. Sợ cô sợ, bây giờ xem ra là không giấu được rồi. Căn phòng này không dành cho người ở. Ý anh là sao? Lời nói của nhân viên bảo vệ khiến tôi sợ hãi. Khu phố này của chúng tôi nói là phong thủy tuyệt vời. Đặc biệt là tòa nhà này, rất nhiều chủ sở hữu tin điều này. Vậy nên, 1/3 số nhà trong tòa nhà này được mua để đựng tro cốt. Căn phòng trên lầu của cô là kiểu phòng đó. Ngoại trừ ngày lễ Thanh Minh, bình thường không có ai đến. Nhà tôi ở trên lầu có bình tro cốt. Tôi ngạc nhiên khi nghĩ đến khuôn mặt dán trên cửa sổ. Tôi lập tức mở điện thoại ra. Quả nhiên là con số lạ đó. Cùng với ảnh và tin nhắn hắn ta gửi cho tôi lại không còn nữa. Trong điện thoại sạch sẽ. Có vẻ như những cái đó chưa bao giờ xuất hiện. Sau khi bảo vệ thấy tôi không có vấn đề gì, rồi cũng bỏ đi. Lúc này điện thoại mà bố Phàm lại gọi đến. Hỏi tôi tối qua nghỉ ngơi được không? Khi anh ấy biết tôi không đến khách sạn, đêm qua sau một lần trốn thoát nữa, gần như gầm lên, bảo tôi chuyển đến nhà mới ngay bây giờ. Nhưng, không nhưng gì cả. Anh biết em luôn trong sạch, tự ái, không muốn sống chung trước hôn nhân. Anh hứa khi anh quay về chúng ta sẽ đi lãnh chứng kết hôn. Đến lúc đó chúng ta sẽ hợp pháp, là vợ chồng rồi. Mà bố Phàm nói đúng. So với những lo lắng của tôi, mạng rõ ràng là quan trọng hơn. Tôi chuyển đến một ngôi nhà mới. Nhà mới bên này an ninh đặc biệt tốt. Sau khi tôi thư giãn và tắm nước nóng, nằm trên giường, trong bầu không khí không thể diễn tả được của ngôi nhà mới, nhanh chóng ngủ thiếp đi. Với trải nghiệm của 2 đêm đầu tiên, tôi đặc biệt tắt tiếng điện thoại trước khi đi ngủ, sẵn sàng bỏ qua bất kỳ thông tin nào. Nửa đêm, tôi lại bị tiếng rung của điện thoại đánh thức. Tôi lập tức sợ hãi. Điện thoại rõ ràng là đã đặt chế độ im lặng. Tại sao tim tôi đập thình thịch? Người lập tức tỉnh táo. Lúc này, trên màn hình hiển thị một cái tin nhắn chưa đọc. Vẫn là số đó. Trong lòng tôi rất kháng cự khi mở tin nhắn, nhưng tôi vẫn bật điện thoại lên. Thông tin chỉ có 4 chữ, trốn kỹ chưa? Thần kinh tôi căng thẳng. Bắt đầu tìm rồi. Một tin nhắn khác hiện lên. Nhìn vào tin nhắn đó, máu trong người tôi đông lại. Hắn vẫn không chịu tha tôi sao? Tôi trốn trong chăn run rẩy. Hắn sẽ không thật sự tìm được tôi chứ? Tôi mơ hồ nghe thấy một tiếng động. Hình như là tiếng mở khóa của khóa điện tử. Hắn vào chưa? Tôi nín thở, không dám động đậy. Chỉ nghe thấy tiếng tim mình đập thình thịch, đập rất nhanh. Chẳng bao lâu tôi đã chắc chắn rằng có ai đó thực sự đã vào. Tôi nghe thấy tiếng bước chân và tiếng mở cửa. Sợ hãi nhấn chìm tôi. Tại sao? Tại sao hắn ta lại bắt tôi? Hắn muốn gì? Không, tôi không thể ngồi yên. Tôi gọi lại số báo cảnh sát. Khi điện thoại được kết nối, tôi nghe thấy tiếng bước chân dừng lại trước cửa phòng ngủ của tôi. Đồn cảnh sát sao? Tôi muốn gọi cảnh sát, có một người vào nhà tôi. Tôi đang ở trong phòng ngủ. Hắn đang vào. Tôi nghe tiếng tay nắm cửa xoay. Tôi đã khóa cửa trước khi đi ngủ. Có tiếng gõ cửa. Mấy người mau đến. Địa chỉ là tòa nhà 13, quận Kim Hải, thành phố 505. Em không ngủ phải không? Tôi nghe thấy em nói rồi. Người ngoài cửa nghe thấy tiếng báo cảnh sát của tôi, nhưng hắn ta không quan tâm. Cười nói, Tiểu Nguyệt, tôi đang vào đây. Tiếp theo là tiếng chìa khóa xoay. Làm sao tôi lại quên, tất cả cửa trong căn nhà này đều treo chìa khóa. Chờ đã, tại sao âm thanh vừa rồi lại quen thuộc như vậy? Hắn ta đã đến giường tôi rồi. Âm thanh ở ngay bên tai tôi là âm thanh của ma bố Phàm. Tin thấy em rồi.
Tôi không dám tin nhìn chằm chằm hắn. Anh ấy mỉm cười nhìn tôi và nói, thì ra em ở đây. Tôi không thể trả lời hắn ta, nụ cười của hắn ta giờ phút này nhìn vào mắt tôi như một con quỷ. Ngay lúc này, tay ma bố Phàm cầm dao từng bước đến gần tôi, mạnh mẽ đâm vào bụng của tôi. Tôi không thể tin được khi nhìn hắn ta và hỏi tại sao. Sau đó thì ngất đi. Cô Nguyệt, cô tỉnh rồi. Có hai cảnh sát đứng cạnh giường tôi. Tôi chợt nhớ lại chuyện vừa xảy ra. Gật đầu, tim vẫn đang đập dữ dội. Toàn thân đã ướt đẫm mồ hôi. Ma bố Phàm đã bị chúng tôi bắt giữ rồi. Hắn ta vì giết người không thành, cuộc sống tiếp theo có thể phải ở trong phòng giam cả đời. Sau khi cảnh sát nói với tôi vài chuyện, bảo tôi nghỉ ngơi thật tốt, họ quay về trước, nằm trên giường. Khóe miệng của tôi lộ ra nụ cười chế nhạo. Không ai nghĩ rằng tất cả những điều này là do tôi tạo ra. Nghĩ đến hành xử biến thái của ma bố Phàm trước đây là muốn đánh tan phòng tuyến trong lòng tôi. Đáng tiếc là tôi có cái nhìn nhiều chiều. Hóa ra rất lâu trước khi hẹn hò, tôi biết trong lòng của ma bố Phàm có chút biến thái. Chính là lợi dụng điểm này của hắn để tôi có thể lên kế hoạch thực hiện từng bước một. Khi hắn ta đi công tác, tôi đã chuyển một nửa cửa hàng của anh ta sang tên tôi. Hắn cho tất cả, mua căn nhà lớn này mang tên tôi, theo sở thích của tôi, trang trí theo cách tôi thích. Hắn nghĩ tôi sẽ cưới hắn. Thực ra tôi chỉ muốn toàn bộ gia sản của hắn ta. Cuối cùng chỉ bị thương một chút, đổi lại ma bố Phàm sẽ phải ngồi tù cả đời, và tôi thì ngư ông đắc lợi.